Và đây là video số 2 Thành quay vào buổi trưa ngày mùng 7 tháng 8 năm 2015. Đây là bây giờ là vào khoảng tầm 12 giờ. Chính xác là 12 giờ. Thì các bạn hãy xem cái video này là Thành đánh như thế nào. Thì video đầu tiên thì Thành đánh được 28 con, nhưng mà một mình đi nên Thành cũng không có thể nào mà tự vừa quay rồi vừa gỡ rồi cho các bạn xem đàng hoàng được. Thì mình chỉ quay được cái đoạn là khi móc cần cắm và chim nó về và nó xuống như thế nào, và tiếng chim của Thành nó có chuẩn hay không. Thôi các bạn thấy tiếng máy mình mờ quá, do thứ nhất là trời nắng nôi rồi này nọ, thứ hai nữa là do máy nó dở quá, máy hoa lao nên không có được máy ngon quay cho nó sáng, nên các bạn cái thông cảm. Mình móc lên chưa đầy 1 phút, bây giờ mới là 57 giây, thì để mình ước tính ở đó thì 2 4 6 8 10 khoảng tầm 20 con. 2 4 6 8 10 12 13 14 18 19 20 con, chính xác 20 con. Đó là bây giờ là một bầy chim về khoảng tầm 25 con đến 28 con thì Thành bắt được 20 con rồi. Và trời cũng đang rất là nắng nên có gì đó thì các bạn thông cảm tại sao máy Thành nó hơi bị mờ. Bây giờ thì mới có 1 phút 30 giây thôi, 25 giây thôi. Thì thôi Thành cũng tới đây thì cũng thôi. Lại Thành quay video Thành bắt chim cho các bạn coi nha. Rồi bây giờ rất là nắng và Thành đánh đây là cái thứ hai, thì Thành bắt 2 4. Thành kiểm tra lại một lần nữa nha, cho các bạn nhìn cho rõ nè. Thành đánh chưa đầy 1 phút là được từng đó, và trong này thử các bạn có thấy chim bay trong nòng này. Mới đánh có một cái thôi, lúc nãy là Thành đánh một cái là được 28 con. Đây chim đây, trong này thì được 28 con đây.